nồng tin ai ta thấy bấy sông thu vô bằng gần nữa buổi đi kín lâu vì non quá buồn lạy chờ ai em về xưa bên kia nồng hợp về phía ai mưa đi chẳng chặt lời ai u chua con đi bao mi phở sáng nọ nhà biêu nông nơ nhà hờ đông trên trời hập hôn liêu nọ nhà cuốn xia nọ ai ăn ngon bạn ngon tay hậu phơ cười ai mặc nông sắc đã bên bao mi chớ mong cà chua khôn nông chỉ hạt ông ai này vì nói hạt liều nói nhắc của thua trời đồng hàng về phía ai mưa đi chẳng chân lời ai hù chua cốt đi bao mi phở xưa nó nhà biêu nông nơ nhà hờ đông trên trời hập hôn liêu nọ nhà cuốn xia nọ ai mặc nón bát nước tay hậu vơ cười ai mặc nón sắc đã đến vì mình chớ mong cà chua khôn nông chỉ hạt ông ai này vì nón hạt lèo ai đã muốn mùa trời vì ai hạt lèo nón nhà buồn mùa trời
trên trung tâm sân khấu tình yêu lúc này đây là cô dâu Thu Hiền xinh gái sánh nhân của chú rể Tuấn Điệp đẹp trai. Để tao lòng thành cảm ơn gửi tới toàn thể quý vị. Thì xin mời cô dâu chú rể sẽ cùng cúi đầu một cái thật sâu đi ạ. Xin mời. Bố các mẹ, cô đôi bạn trẻ trong buổi trưa ngày hôm nay hãy cùng trở về diễn kiến cùng với hai con trên trung tâm sân khấu trong ngày vui trọng đại này. Chúng tôi xin được vui mừng chào đón và kính mời với phái đoàn hò nhà gái có bố cả Văn Phương, mẹ Lò Thị Thiện. Xin mời ông bà hãy cùng nở nụ cười thật tươi, cùng tiến về bên trung tâm sân khấu để đứng cạnh người con gái yêu quý của mình đi ạ. Xin mời. Dạ vâng, sau đây cho ban tổ chức xin trân trọng kính mời về phía gia đình họ nhà trai. Cho phép tôi trân trọng giới thiệu bố Giàng Chính Linh, mẹ Dương Thị Vân là song thân phụ mẫu của chú rể sẽ cùng tay trong tay bước đến lấy lại tình yêu để đứng cạnh con trai yêu quý của mình trong buổi trưa ngày hôm nay đi ạ. Xin trân trọng kính mời. Với phái đoàn hò nhà gái có bố cả Văn Phương, mẹ Lò Thị Thiện. Xin mời ông bà hãy cùng nở nụ cười thật tươi, cùng tiến về phía trung tâm sân khấu để đứng cạnh người con gái yêu quý của mình đi ạ. Dạ vâng, một lần hò nhà gái chúng ta lên sau ạ. Mơ ước một mái ấm hạnh phúc cho riêng mình trong một tương lai tươi sáng. Đó chính là cô dâu Thu Hiền cùng với chú rể Tuấn Điệp và đại gia đình của chúng ta trong buổi trưa ngày hôm nay. Để tỏ lòng thành cũng như gửi lời cảm ơn đến toàn thể quý vị, xin được trân trọng kính mời đại gia đình của chúng ta hãy cùng nở nụ cười thật tươi lên, kết hợp với Thu Trang và Thiên Minh cúi một cái thật sâu. Hãy cho lời chào ra mắt dự kiến cùng toàn thể quý vị quan khách quý đi ạ. Xin mời. Như vậy là những nhân vật chủ chốt là có mặt trên sân khấu tình yêu rồi. Một lần nữa cho ban tổ chức xin được nồng nhiệt chào mừng chào đón tới toàn thể quý vị, các cụ, các ông, các bà, anh chị em, cô dì chú bác, các bạn trẻ nam thanh nữ tú chúng ta trở về đây tại bản Tong
xã Nam Lầu, huyện Tuần Châu của tỉnh Sơn La để tham gia dự đến lục vô quy của đôi bạn trẻ Thu Huyền, Sánh Duyên cùng chú rể Tuấn Điệp trong buổi trưa ngày hôm nay. Trong quá trình tiếp đón vẫn sẽ còn nhiều thiếu sót, mong quý vị quan khách sẽ bỏ qua cho ban tổ chức cũng như gia đình ạ. Vâng, kính thưa quý vị thân mến, kính thưa quan viên hay họ, kính thưa quý vị quan khách, yêu nhau chẳng quản xa gần, cầu không thể biển cũng lần mà sang, yêu nhau chẳng quản lầm than, mấy sông cũng lội mấy ngàn cũng bơ, yêu nhau chẳng ngại đường xa, đá vàng cũng quyết phòng bà già cũng liều. Vâng, kính thưa quý vị, hôm nay nhận được sự vun đắp của hai bên gia đình, nhận được sự đồng tình của chính quyền địa phương và đặc biệt là với sự quyết định của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam đã công nhận hai bạn được kết hôn nên duyên vợ chồng. Vâng, kính thưa quý vị, hôm nay vào hồi 12 giờ 30 phút, Chủ nhật ngày 10 tháng 11 năm 2024, tức ngày 10 tháng 10 năm Giáp Thìn. Ngay bây giờ chúng tôi không để quý vị phải chờ đợi thêm giây phút nào nữa. Ban tổ chức chúng tôi xin phép trịnh trọng tuyên bố Tô Hồng Thắm Đường từ đây tình trao duyên mới của cặp đôi uyên ương với lễ vô quy, cô dâu Thu Huyền sẽ sánh duyên cùng với chú rể Tuấn Điệp, Thu Huyền chính thức được bắt đầu. Dạ vâng, với pháo nổ vừa rồi cùng với âm thanh ánh sáng của ngày hôm nay thì là chính thức báo hiệu rằng từ nay hai bạn chung nhà, chung cha chung mẹ chung bà chung ông, ban ngày chung việc ngoài đồng, ban đêm chung gối chung giường chung chăn, chung tên một tấm tiệp hồng, chung đuôi cuộc sống ấm nồng mai sau. Chúc cho hai bạn sang giàu, công thành danh tại đẹp lòng mẹ cha. Chiang bố mẹ ai em bà lúc nào ai ia sừng cái này xúc láng tăng bản ấn phai hơn giàu sao phép tích mệt bố mẹ pinong lầy tặc lầy trao cái va lầy pháo các sừng bản cắt nhớ chiết phá bố mẹ chủ phủ chủ con ô sao phép xúc láng thủ trang cánh và thiên mạnh lầy tăng nà tăng tài song phái xí pha phủ ra tá nay cái va đội phố miên nóng đằng tinh viên mà nỉ chỉ biết con tay đắm chốc phá bố mẹ chủ phủ chủ con ô ở sắc quán phú già hôm qua xình ngọ mi lục bền phủ trai ai ta em nay còn mi lù nhanh chẳng sân thùng bó cay trai sân thùng bó khẩu sẽ bé tuổi pì phà mà nhớ chấm sao nhanh có trắng rực bên sao trai trắng sao bên báo sáu có trắng và sao phòng tờ có ế phản sai trai nó nửa còn lại bán năm khăm và sóng lòng hâu có nhắc và bầu trừ hồng hạc lương chờ bầu trừ hồng phớ lông banh bầu trừ chưa mắt lai xài mắt kiểu dân ăn sóng lòng hâu có trắng này bò cần bọn em hơn trương sườn cần bồ vì bàn tàn nghe hạc lại cầm các xương bùn nuông đén nem hồng hồng có trắng bên hồng bên thiêu có trắng bên miêu chấm chăn nhường ổ nhường cho ta nhường trà nhường không bốc có bó nhằn cộp xì tông có bó nhằn la chờ xin qua pin lòng ơi trai mà tô xuống ai có hai muôn chờ banh nhưng mà tô xuống em có hạc cọc banh muôn năng phục bên ai bên em có bó thìm xiếc hót có bó tọt xiếc quam có trắng cái khùa bay cái lầy ở kình ra sau ra lù tàu té ngoa té sân. Dạ vâng, khao khát lớn nhất trong cuộc đời của mỗi con người đó chính là yêu và lấy được người mình yêu về làm vợ làm chồng. Thì này hôm nay đây tiếp là có chàng, có anh, có chị, có họ hàng đôi bên để rồi tình nghĩa đôi bên hôm nay chính thức nên duyên vợ chồng mà hôm nay làm lễ tơ hồng. Chúc cho nghĩa vợ tình chồng bền đâu, chúc cho nội ngoại cả hai chung vui hạnh phúc tương lai lâu bền. Dạ vâng, sau này xin mời tập thể quý vị quan khách sẽ cùng hướng ánh mắt của mình đến phía trung tâm sân khấu và xin mời cô dâu chú rể sẽ cùng bước đến phía trước của mình 2 bước để chào cho nhau chiếc nhẫn cưới tình yêu kỳ vật thiêng liêng đi ạ. Xin trân trọng kính mời. Xin mời cô dâu chú rể sẽ quay mặt vào nhau đi ạ. Bà chú rể ơi, hãy thể hiện bản lĩnh của một người đàn ông trước ống kính và toàn thể quý vị quan khách là có mặt trong buổi trưa ngày hôm nay bằng cách quỳ một gối xuống để cầu hôn cô dâu xinh đẹp của mình đi ạ. Vâng, kính thưa quý vị, chiếc nhẫn cho ngày cưới mang ý nghĩa vô cùng thiêng liêng, vòng tròn không có điểm đầu và cũng chẳng có điểm cuối. Chiếc nhẫn không chỉ là kỷ vật mà đó còn thể hiện cho tình cảm, cho tình yêu, một lời nhắc nhở trong với người bạn đời trong cuộc hôn nhân sau này. Và kính thưa quý vị, kể từ giây phút này, kể từ ngày hôm nay, hay ngày mai và mãi mãi, họ đã chính thức nên duyên vợ chồng. Xin được chúc mừng. Dạ vâng, sau đây xin mời cô dâu sẽ đeo nhẫn cho chú rể đi ạ. Quý vị ơi, chúng ta có thể dành lên một tràng
tràng pháo tay thật lớn cho cô dâu chú rể được không quý vị ơi? Dạ vâng, sau này xin mời cô dâu chú rể sẽ trở về vị trí ban đầu để đón nhận những món quà vô cùng ý nghĩa đến từ anh chị em cô dì chú bác đi ạ. Dạ vâng, sau này cho ban tổ chức xin trân trọng kính mời bố mẹ của chú rể sẽ có những món quà vô cùng ý nghĩa gửi đến hai con của mình đi ạ. Dạ vâng, món quà tiếp theo sau đây cho ban tổ chức xin trân trọng kính mời đó chính là bố mẹ của cô dâu ạ. Sẽ có những món quà vô cùng ý nghĩa, vô cùng đặc sắc để gửi tới hai con của mình trong buổi trưa ngày hôm nay. Xin trân trọng kính mời. Mời cả nhà thưởng thức món gà dòng vui vẻ Jollibee với công thức gia truyền và sự chuẩn bị. Dạ vâng, sau đây xin mời bố mẹ của cô dâu sẽ có những món quà vô cùng ý nghĩa gửi tới hai con của mình đi ạ. Xin trân trọng kính mời ông bà. Dạ vâng, kính thưa tập thể quý vị, công cha thì cao tận bằng trời, nghĩa mẹ như nước, người người biển đông. Công cha nghĩa mẹ sinh thành, làm con phải nhớ ngọn ngành nhé con. Làm sao đạo nghĩa vuông tròn, thảo thơm khi cha mẹ vẫn còn nơi đây. Cùng nhau vun lắp rừng xây, làm cho tổ ấm lúc nào cũng tràn đầy niềm vui nhớ anh chị. Lại bà mẹ phi nông học sương nọ Công ai liêng sang đáng phúc hà nê nuôi Công em liêng sang năm lấy hồi bó Ăn ba nhắc chế ai khó cặt cung sang ngơ Nhắc chế em bút mình mười trước bên say Ăn chẳng chưa lù là lù em xinh tờ nơi lù là lù say co em ơi Em tay chăm bưng mi bạc khó căm sọ sạc co lù là cờ lờ Bưng mi ngân hà hào sọt sạc mưa lù ui cờ lờ Quay hạc quay bánh ẩu cắn nơ Quay dưa nặng hơn ai mà chẳng chim mi khổng lộn Quay dê nặng hơn em mà chẳng chim mi khổng lì Chẳng chim mi ngân bó cầm cắm bó sủi nê lù là lù say co em ơi. Dạ vâng, những món quà tiếp theo sau đây cho ban tổ chức xin trân trọng kính mời gia đình cậu Phát Ngọc, gia đình chú Thiên Doãn sẽ có những món quà để gửi tới hai cháu của mình trong buổi trưa ngày hôm nay. Xin trân trọng kính mời gia đình. Và với món quà tiếp theo, xin được trân trọng kính mời lên sân khấu món quà đến từ gia đình chú Thoan Duy. Món quà tiếp theo đến từ gia đình anh chị Tươi Oanh. Có những món quà để gửi tới cô dâu chú rể thì xin trân trọng kính mời lên sân khấu ạ. Ban tổ chức chương trình chúng tôi xin được điểm lại những món quà. Món quà đến từ gia đình chú Thiên Doãn, món quà đến từ gia đình cậu Phát Ngọc, món quà đến từ gia đình chú Thoan Duy, món quà đến từ gia đình anh chị Tươi Oanh. Dạ vâng, sau đây cho ban tổ chức xin trân trọng kính mời gia đình chú Cường Hoàng, gia đình anh chị Tuấn Ngọc và gia đình cầu Hội Tuyết sẽ có những món quà vô cùng ý nghĩa và vô cùng đặc sắc trong buổi trưa ngày hôm nay để gửi gắm cho cô dâu và chú rể chúng ta đi ạ. Và với món quà cuối cùng xin được trân trọng giới thiệu
lên sân khấu. Món quà đến từ gia đình chú Tân Mặn. Trước tên này bò mẹ bên nào sương phòng bằng đồng sóng nông mini phụ bên ai bên em bên nào à bà lung nà nai cánh bàn cùng một xuân có mắt trong măng mê trường lành sành hùng sỏi bó bàn khen co trường ngân cắm sót nhiều sỏi bó hàn bó khá khen nhiều mà đặt lông bóng khá hở sóng nòng hâu bày tánh hơn là giàu xó bút quam hở sóng nòng hâu sau này sòng chúc cảm ơn hột bò mẹ bên nông và cờ lông lông hào hàn khăn manh rú lì sang đồng yềng rú xiềng sang tà bên rú rèn sang năm bó bò mẹ sư mau rú phái tờ bàm cắn tốp mơ chờ con lầy báu bên nông ơi. Điện có ổn định. Vâng, kính thưa quý vị thân mến, tình yêu được ví như chiếc chìa khóa mở ra cho chúng ta khung trời hạnh phúc của cuộc hôn nhân. Từ nay, chính thức em sẽ là vợ, anh sẽ là chồng của nhau. Họ sẽ bắt đầu chia sẻ cho nhau những khoảnh khắc ngọt ngào trong cuộc sống. Từ hương vị ngọt ngào, từ chiếc bánh cưới, từ hương vị nồng nàn sức sống mãnh liệt của tình yêu. Họ sẽ bắt đầu chia bùi sẻ ngọt dẫu trong tương lai vui buồn, sướng khổ, thăng trầm hay vui sướng. Thì họ nguyện mãi một lòng bên nhau. Và ngay bây giờ xin mời Thu Hiền và Tuấn Điệp sẽ cùng nở nụ cười thật hạnh phúc lên. Hãy cùng nắm tay nhau tiến về bên chiếc bánh cưới ngọt ngào để chúng ta sẽ cùng đến với nghi thức cắt bánh cưới đi ạ. Xin mời. Và xin được trân trọng kính mời chú rể và cô dâu hãy cùng tay trong tay cầm lấy chiếc dao nhỏ của mình ở trên bàn lên. Và hãy cùng xẻ xuống chiếc bánh cưới của mình 3 nhát đi ạ. Vâng, kính thưa quý vị, lúc này chú rể và cô dâu đang trong tay chia sẻ chiếc bánh cưới thật ngọt ngào. Bánh này bánh nghĩa, bánh tình, cùng chung cùng thưởng thức cho nghĩa tình thêm đậm sâu. Xin chúc mừng chú rể và cô dâu sẽ luôn luôn hạnh phúc như tình yêu đó. Dạ vâng, sau này xin mời cô dâu chú rể sẽ cùng giơ cái tay nhẫn cưới của mình lên để chụp lại bức ảnh lưu niệm đi ạ. Thực hiện nghi lễ rót rượu champagne ạ. Dạ vâng, sau này xin mời cô dâu chú rể sẽ cầm chai rượu đầu tiên lên ạ. Cô dâu chú rể ơi, hãy dùng sức mạnh của một người đàn ông và sự khéo léo của mình để lắc và lắc thật mạnh cái chai rượu đi ạ. Chú rể ơi, và toàn thể quý vị ơi, hãy vang lên một tràng pháo tay để cổ vũ cho chú rể nào toàn thể quý vị ơi. Wow, tuyệt vời cho toàn thể quý vị ơi, nổ to hơn cả tiếng nổ pháo trường ngày xưa đúng không quý vị? Và một lần nữa nào, hãy vang lên một tràng pháo tay lên nào toàn thể quý vị ơi. Dạ vâng, sau đây xin mời cô dâu chú rể sẽ cùng tay trong tay rót đến tháp ly rượu đi ạ. Vâng, kính thưa quý vị, trong tay rót chén rượu hồng, cho tình thêm mặn, cho lòng thêm yêu. Rượu kia muốn nói bao điều, trong ngày hôn lễ vẫn yêu muôn đời. Vâng, kính thưa quý vị, tình yêu không phân biệt tuổi tác, tình yêu không phân chia giàu nghèo, tình yêu không màu, không mùi, không thể cầm nắm, chỉ có thể cảm nhận bằng trái tim khi đứng bên cạnh ai đó. Trái tim rung động đó chính là tình yêu. Và ngày hôm nay chính thức Thu Hiền và Tuấn Điệp đã rung động trái tim thương yêu của cuộc đời nhau. Họ nguyện sát cánh để đi bên nhau suốt cả cuộc đời. Một tràng pháo tay thật lớn hơn nữa để cùng chúc mừng cho đôi bạn trẻ được không quý vị ơi?
Dạ vâng, sau đây xin mời cô dâu chú rể sẽ cầm chai rượu thứ hai đến và mở và bật nắp như cái chai rượu đầu tiên đi ạ. Tuyệt vời quá chú rể ơi, wow. Dạ vâng, sau đây xin mời cô dâu chú rể sẽ cùng tay trong tay rót lên tháp ly rượu đi ạ. Hãy rót cho nhau chén rượu tình, rót đầy mồng điệp với niềm tin, hòa thêm chút nắng mùa xuân ấm, vừa chạm môi hồng má ửng xinh, đón nhận những gì yêu quý nhất, dành riêng cho hai đứa nhớ muôn phần. Dạ vâng, sau khi rót xong cái tháp đi, xin mời cô dâu chú rể sẽ cùng rót lên 6 chiếc ly lá lặt sắn ở trên bàn đi ạ. Sau khi cô dâu và chú rể chúng ta đã rót xong 6 chiếc ly đã lặt sắn ở trên bàn, xin mời chú rể sẽ cầm 2 ly rượu và mời bố mẹ vợ đi ạ. Còn cô dâu sẽ cầm lên 2 ly rượu và mời bố mẹ chồng đi ạ. Còn 2 ly còn lại, hai bạn cầm mỗi người 1 ly ạ. Vâng, kính thưa quý vị, đúng là công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra, quan lòng thờ mẹ kính cha, cho tròn chữ hiếu thì mới là đạo con. Đó chính là đạo lý uống nước nhớ nguồn của văn hóa người Việt Nam ta, từ bao đời đến thế hệ chúng ta hôm nay. Và ngay bây giờ xin mời chú rể và cô dâu hãy cùng cầm lấy mỗi người 1 chiếc ly rượu trên bàn lên, và hãy cùng tiến về phía trung tâm sân khấu để chúng ta sẽ cùng đến với nghi thức uống rượu ra bôi đi ạ. Xin mời. Vâng, kính thưa quý vị, trước khi được kết hôn cùng với cô dâu Thu Hiên thì chú rể cũng đã thỏ thẻ bên tai cô dâu rằng: em à, em như một chén rượu đầy, miệng anh chưa nhấp mà lòng đã say. Nếu em là chén rượu cay thì anh xin uống để say suốt đời, và để say suốt cả cuộc đời của mình thì xin mời chú rể và cô dâu hãy cùng bắt tay nhau và uống với nhau chén rượu ra bôi để say với nhau cả cuộc đời đi ạ. Xin mời. Giây phút này toàn thể quý vị có thể dành lên một tràng pháo tay thật lớn được không quý vị ơi? Và ngay bây giờ xin mời chú rể và cô dâu sẽ cùng tiến trở về vị trí cũ của mình đi ạ. Dạ vâng, sau đây xin mời lại gia đình sẽ tạo hình vòng cung và hướng mắt của mình về phía camera để camera chụp lại những bức hình lưu niệm trong buổi trưa ngày hôm nay đi ạ. Hãy nở một nụ cười thật tươi lên nào lại gia đình ơi. Xin nào tích lại bà mẹ pinong ơi, khách cả chú hương hâu đi qua cả tiếp mỹ chén lẩu xong chú còn tích lại bà mẹ pinong hâu, khách chén lẩu hâu cần 2 tìm nữa tích lại bà mẹ pinong nữa. Pinong ơi hâu cần 2 lẩu tìm nữa, bà phá 2 năm bàn nữa tề, hâu trồ máu hồ tiếp bà bảo lại to cái lẽ pinong nữa. Dạ vâng, sau đây cho ban tổ chức xin được làm phiền tới toàn thể quý vị. Và toàn thể quý vị có thể đứng lên trong 1 ít phút được không quý vị ơi? Dạ vâng, một lần nữa cho ban tổ chức xin được làm phiền tới toàn thể quý vị là ngồi ở phía hàng bàn hàng ghế ở dưới. Chúng ta sẽ cùng đứng lên bàn nhấc chén rượu lên để chúc mừng hạnh phúc cho đôi bạn trẻ của chúng ta trong buổi trưa ngày hôm nay được không quý vị ơi? Hao cần tứ nữa tên lại bà mẹ pinong nữa là hao 2 chén lẩu tím là nó chén lẩu mát tăng trung tâm sân khấu là hao bay hô to 1 2 3 rô 2 3 rô 2 3 chúc mừng hạnh phúc tí lại à pinong ơi. Xin phép pinong nào hao cần năng cỡ 10 ngày là cái hao cần tứ cứ nói cái này à pinong ơi. Rô 2 3 chúc mừng hạnh phúc. Hao cần ơi mình đã tên lại bà mẹ pinong nữa.